Giới thiệu về loài chim công. Xin chào bà con, hôm nay bạn của nhà nông xin chia sẻ với bà con về một loài vật nuôi vừa đẹp vừa mang lại hiệu quả kinh tế cao, đó là chim công. Chim công, hay còn gọi là khổng tước, chắc ai cũng từng nghe qua hoặc thấy hình ảnh đâu đó, nổi tiếng với bộ lông sặc sỡ, dài thượt, nhất là lúc nó xòe đuôi ra như cái quạt, đẹp mê hồn. Chim công là một trong những loài chim có giá trị cao về thẩm mỹ, phong thủy và kinh tế. Chúng thường được nuôi để làm cảnh, lấy lông làm đồ thủ công mỹ nghệ, hoặc bán giống. Ở Việt Nam, chim công có hai loại chính, chim công xanh Ấn Độ và chim công Java, nhưng loại chim công xanh Ấn Độ phổ biến hơn, dễ nuôi hơn, nên bà con mình hay chọn. Loài này vốn sống trong rừng, thích bay nhảy, đào bới, nhưng khi nuôi thì nó thích nghi tốt lắm, chẳng kén chọn gì đâu. Loài chim công Java thì hiếm hơn, kích thước lớn và màu sắc đậm. Ngoài ra, còn có loại chim công trắng, đây là loài công đột biến gen, có giá trị kinh tế cao. Chim công trưởng thành nặng khoảng 4 đến 6 kg, con đực thường to hơn con mái một chút. Bộ lông của nó là điểm đặc biệt nhất, màu xanh lục óng ánh, xen lẫn vàng, tím, dài cả mét, dùng làm đồ trang trí rất đắt tiền. Thịt chim công thì ngon, bổ, được coi là đặc sản, thịt thơm, ít mỡ, dễ chế biến, kiểu gì cũng hợp, nướng, hấp hay nấu cháo đều tuyệt. Chim công ăn tạp, từ thóc, ngô, gạo tấm, rau cỏ đến côn trùng, sâu bọ cái gì cũng chơi hết, nên nuôi không tốn nhiều công tìm thức ăn. Giá trị kinh tế của chim công thì khỏi bàn. Một cặp chim trưởng thành bán được 15 đến 20 triệu đồng, chim giống 2 đến 3 tháng tuổi cũng 1 đến 2 triệu đồng trên một cặp, tùy chỗ. Lông công dụng tự nhiên mỗi năm cũng bán được vài trăm nghìn, chưa kể nếu nhân giống tốt, một con mái đẻ 10 đến 20 trứng trên một năm, lợi nhuận tăng thêm nhiều. Vậy nên, nuôi chim công không chỉ để ngắm mà còn là cách làm giàu bền vững, đặc biệt với kiểu thả vườn vừa tự nhiên, vừa tiết kiệm. Với nhu cầu ngày càng tăng, việc phát triển mô hình nuôi chim công không chỉ giúp tăng thu nhập mà còn góp phần bảo tồn loài chim quý này. Các bước xây dựng mô hình trang trại nuôi chim công. Bước 1. Lựa chọn địa điểm và thiết kế chuồng trại. Lựa chọn địa điểm. Địa điểm cần cao ráo, không bị ngập úng vào mùa mưa. Gần nguồn nước sạch để tiện chăm sóc và vệ sinh chuồng trại. Khu vực yên tĩnh, thoáng mát, tránh xa tiếng ồn lớn để chim phát triển tốt. Trồng cây xanh xung quanh để tạo bóng mát tự nhiên. Thiết kế chuồng trại. Diện tích tối thiểu 20 đến 30 m² cho 5 đến 7 con chim trưởng thành. Mỗi con cần khoảng 4 đến 5 m² không gian sinh hoạt. Chiều cao, chuồng phải cao từ 3 m trở lên để chim có không gian bay nhảy. Lưới bảo vệ, sử dụng lưới mắt nhỏ 1 cm x 1 cm để tránh chim bay ra ngoài hoặc bị tấn công bởi động vật khác. Nền chuồng, lót cát hoặc lát bê tông để dễ dàng vệ sinh. Có thể rải thêm vỏ trấu hoặc mùn cưa để giữ ấm. Mái che, sử dụng mái tôn hoặc lá cọ để che mưa nắng nhưng vẫn đảm bảo thông thoáng. Khu vực vận động, thiết kế sân chơi rộng với cành cây hoặc giàn đậu để chim tập luyện và thư giãn. Bước 2. Lựa chọn giống chim công. Tiêu chí chọn giống, chim phải khỏe mạnh, không dị tật, lông mượt, mắt sáng. Chim giống nên từ 3 đến 4 tháng tuổi trở lên để giảm nguy cơ chết non. Mua từ các cơ sở uy tín hoặc trang trại đã được chứng nhận chất lượng. Nên chọn các loại công xanh hoặc công trắng tùy vào mục đích và nguồn vốn đầu tư. Quy trình vận chuyển, đảm bảo chim được vận chuyển trong lồng rộng rãi, thoáng mát. Tránh di chuyển vào những ngày nắng nóng hoặc mưa lớn. Sau khi về trang trại, cần để chim nghỉ ngơi 1 đến 2 ngày trước khi đưa vào chuồng chính. Bước 3. Chăm sóc và dinh dưỡng. Thức ăn. Thức ăn chính, cám gà, lúa, ngô, đậu tương nghiền. Tỷ lệ pha trộn, 60% cám cộng 30% ngô cộng 10% đậu tương. Rau xanh, rau muống, rau cải, lá chuối, bèo tây giúp bổ sung vitamin và làm mát cơ thể. Mồi tươi, dế, giun đất, cao cao để tăng cường protein, nhất là trong mùa sinh sản. Khoáng chất, bổ sung bột vỏ sò, bột xương hoặc canxi để chim có bộ lông đẹp và chắc khỏe. Lịch cho ăn. Sáng, cung cấp thức ăn khô và rau xanh. Chiều, bổ sung thức ăn tươi, nước uống sạch, thay nước mỗi ngày để đảm bảo vệ sinh. Vệ sinh và phòng bệnh. Dọn dẹp chuồng trại 2 đến 3 lần trên một tuần. Tiêm phòng các bệnh như Newcastle, đậu gà. Tách riêng chim bị bệnh để tránh lây lan. Vào mùa đông, cần che chắn chuồng trại và bổ sung thêm ánh sáng để giữ ấm. Bước 4. Nhân giống và ấp trứng. Đặc điểm sinh sản, chim công trưởng thành bắt đầu sinh sản từ 2 đến 3 năm tuổi. Mùa sinh sản kéo dài từ tháng 3 đến tháng 8 hàng năm. Một chim mái có thể đẻ từ 4 đến 6 trứng mỗi lần, tối đa 20 trứng mỗi mùa. Ấp trứng.
có thể để chim mái tự ấp hoặc dùng máy ấp để kiểm soát nhiệt độ, độ ẩm. Nhiệt độ ấp lý tưởng 37,5 độ C, độ ẩm 60 đến 65%, thời gian ấp 27 đến 29 ngày. Chăm sóc chim non cần được giữ ấm trong lồng úm với nhiệt độ khoảng 30 đến 32 độ C trong tuần đầu tiên. Thức ăn cho chim non gồm cám ngô nghiền mịn, trứng luộc dầm nhuyễn, bổ sung vitamin C để tăng sức đề kháng. Sau 1 tháng, có thể giảm nhiệt độ dần và chuyển sang thức ăn dành cho chim trưởng thành. Quy trình kỹ thuật chi tiết. Để chim công khỏe, lớn nhanh, bà con cần nắm mấy kỹ thuật này. Về phòng bệnh, chim công ít bệnh, nhưng đôi khi bị nấm hoặc tiêu chảy. Nếu thấy lông xù, phân trắng, rải muối hạt 2 đến 3 kg cho 100 m2 quanh vườn để khử trùng, hoặc mua thuốc thú y như amoxicillin 20.000 đồng trên một gói, trộn vào thức ăn, cho ăn 2 đến 3 ngày là khỏi. Để chim lớn đều, trộn men vi sinh, giá 50.000 đồng trên một gói, vào thức ăn mỗi tháng 1 lần, giúp chim tiêu hóa tốt, tăng cân nhanh. Chuồng và vườn phải thoáng, không ẩm ướt, đặc biệt mùa mưa, nếu ngập nước thì chim dễ nhiễm lạnh, bà con đắp bờ cao hoặc làm rãnh thoát nước trước. Nếu muốn chim múa đẹp, tăng giá trị, tập cho chim quen người bằng cách ra vườn vỗ tay, huýt sáo, chim sẽ xòe đuôi vừa đẹp vừa bán giá cao hơn. Nhiệt độ trong vườn lý tưởng là 25 đến 30 độ C, nếu lạnh quá thì che thêm bạt quanh chuồng. Bí quyết thành công. Muốn nuôi chim công thả vườn trúng đậm, bà con nhớ mấy bí quyết này. Một là chọn giống khỏe, mua chỗ uy tín, đừng ham rẻ mà rước chim yếu về, nuôi lỗ công trăm. Hai là tận dụng thức ăn sẵn có như thóc, rau, côn trùng trong vườn, giảm chi phí xuống còn 30 đến 40% so với nuôi công nghiệp. Ba là kiên nhẫn, nuôi chim công không lời nhanh như gà vịt, nhưng chúng thì đậm, nhất là khi bán giống hoặc chim trưởng thành. 4 là bán đúng mùa, dịp Tết hoặc lễ hội, giá chim tăng 20 đến 30%, kiếm lời nhiều hơn. Cuối cùng, siêng quan sát, mỗi ngày ra vườn nhìn chim, thấy lạ là xử lý ngay, đừng để bệnh lây lan. Ví dụ minh họa thực tế từ các mô hình chăn nuôi chim thành công ở nông dân Việt Nam. Mình kể bà con nghe vài mô hình nuôi chim công thả vườn thành công ở Việt Nam để thấy tiềm năng nhé. Đầu tiên là anh Nguyễn Văn Phương ở Hải Dương. Anh này từng làm kỹ sư, nhưng bỏ nghề về quê làm trang trại 4.000 m2, thả 100 cặp chim công. Mỗi năm, anh bán 200 cặp giống, 1,5 triệu đồng trên một cặp, 50 cặp trưởng thành, 20 triệu đồng trên một cặp, thu hơn 500 triệu đồng, trừ chi phí lời 300 đến 400 triệu. Anh còn kết hợp trồng rau, nuôi gà, tận dụng phân chim làm phân bón, thêm thu nhập chục triệu mỗi tháng. Anh Phương bảo, nuôi thả vườn đỡ tốn công, chim khỏe, bán giá cao, chỉ cần chịu khó là chúng. Tiếp theo là anh Mã Đức Tín ở Sóc Trăng. Anh khởi nghiệp với 5 cặp chim công xanh Ấn Độ, thả trong vườn 500 m2 sau nhà. Sau 5 năm, đàn chim lên 50 con, mỗi năm bán 30 đến 40 cặp giống, giá 1,2 đến 1,5 triệu đồng trên một cặp, thu về 300 triệu đồng. Anh lắp camera theo dõi chim, tận dụng côn trùng trong vườn làm thức ăn, chi phí rẻ mà chim đẹp, khách đặt mua liên tục. Anh Tín nói, chim công thả vườn khỏe hơn nuôi chuồng, thịt ngon, lông đẹp, bán không kịp. Cuối cùng là ông Nguyễn Hữu Khởi ở Bắc Ninh. Ông làm vườn 1.000 m2, thả 50 cặp chim công, mỗi năm bán 100 cặp giống, 20 cặp trưởng thành, lãi 200 đến 300 triệu đồng. Ông còn luyện chim múa, bán cho resort, khu du lịch, giá cao gấp đôi chim thường, một con đực múa đẹp lên tới 25 đến 30 triệu đồng. Ông Khởi chia sẻ, nuôi thả vườn cực ít, chỉ cần quây lưới, cho ăn, chim tự lớn, tiền tự về. Mô hình nuôi chim công không chỉ mang lại giá trị kinh tế cao mà còn góp phần bảo tồn và phát triển loài chim quý hiếm này. Việc tuân thủ kỹ thuật chăn nuôi, chăm sóc cẩn thận và xây dựng chiến lược kinh doanh hợp lý sẽ giúp người nông dân thành công và phát triển bền vững. Nếu thấy hay, bà con đừng quên like, share và đăng ký ủng hộ kênh Bạn của Nhà Nông để nhận thêm nhiều chia sẻ kinh nghiệm bí quyết hay cùng làm giàu và phát triển bền vững từ nghề nông. Cảm ơn bà con đã theo dõi, hẹn gặp lại trong video tiếp theo.